Em và đời bằng đại lộ, còn anh và đời bằng lối nhỏ. Anh nhớ mình đã từng thổ lộ, anh nhớ rằng em đã chối bỏ. Anh nhớ chuyến xe buổi tối đó, trên xe chỉ có một người ngồi. Anh thấy thật buồn nhưng nhẹ nhõm, anh nhớ mình đã mỉm cười rồi. Anh nghĩ anh cần cảm ơn em về những gì mà anh đã nếm trải. Kỷ niệm sẽ là thứ duy nhất đi theo anh cả cuộc đời dài. Nếu không có gì để nhớ về, anh sợ lòng mình khô nứt nẻ. Hình dung em như là nữ oa có thể phá tâm hồn này sức mẻ. Anh thường một mình tìm đến nơi có nhiều cây cối, nghĩ về những ngày tàn đã trôi qua theo chiều tây với. Cũng chẳng nghĩ nhiều, anh không mong những điều may tới. Và nếu buồn đã cũ sao bỗng nhưng giữa chiều nay mới. Anh vẫn thường nghe thời trong vắng hay là Keep Vessel. Những giấc mộng non như tán lá, cây xanh biết che đầu. Tình yêu thật ra đơn giản như là một cái bánh bao chay. Thắp lên lửa nhỏ hơn là cứ đi tìm hay ánh sao bay. Đứng xa quá, lắm lúc thấy mình lẻ loi. Người đã đến vui đây nhưng rồi cũng đi. Chạm lên trái tìm thấy cơn mưa còn cháy nồng. Nhiều đêm trăng xóa bay lòng như cơn gió đầu mùa. Em và đời từ cao tầng, còn anh và đời từ mái lá. Thế nên những điều anh mong cầu không bao giờ là thái quá. Những thứ anh làm thường đơn giản nên không hay được đánh giá cao. Vài người thân ngắn ngày sáng rồi lại chơi bay mười cá ao. Giống như con người anh, dễ nắm bắt và dễ chịu. Bài hát này không sâu xa, rất dễ nghe và dễ hiểu. Anh không có nhiều lưu ý, anh cảm thấy mình dễ chịu. Đây không phải là nhạc buồn, đây là thứ nhạc để chill.